Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món ăn rất là ngon mà lại dễ làm, đó chính là miến trộn. Với công thức nước sốt dễ nhớ, chuẩn vị, phù hợp với tất cả mọi người. Miến trộn dai ngon, tơi từng sợi không bị dính nát, ăn rất là mát và giòn. Bây giờ các bạn hãy vào bếp với mình nha. Đây chính là tất cả những nguyên liệu mình cần chuẩn bị cho ngày hôm nay. Các bạn cũng có thể thay đổi tùy theo sở thích nha. Đầu tiên thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu trước khi làm miến. Mình dùng dưa chuột thay cho các loại rau bởi vì dưa chuột rất là giòn mà lại không bị ra nước. Thái sợi nhỏ ra như thế này. Dưa chuột baby sẽ giòn và ít hạt hơn. Nếu các bạn dùng dưa chuột to thì có thể dùng thìa để cạo bỏ phần ruột đi nha. Tiếp theo là cà rốt, mình cũng sẽ thái sợi như vậy luôn nha. Hành lá mình không thích ăn phần gốc nên là mình sẽ bỏ đi, sau đó thì thái nhỏ. Và rau mùi ta thì mình sẽ thái khoảng 1 cm. Để riêng ra, bởi vì hành một lát mình sẽ phải trần qua. Thêm một chút ớt cay nếu các bạn ăn cay nha. Tiếp theo mình sử dụng khoảng 6 đến 7 tép tỏi. Đó, làm như vậy các bạn sẽ dễ bóc vỏ hơn. Sau đó thì băm nhỏ. Món này mình sẽ dùng thịt bò để trộn cùng nhá. Thịt mình sẽ lạng mỏng, sau đó thì thái theo từng sợi dài để một lát nữa trộn với miến được hòa quyện hơn. Các bạn thích ăn nhiều thịt có thể thái bản to cũng được. Đó, từng sợi dài nhỏ như vậy để dễ trộn hơn. Mình ướp thêm vào một chút dầu ăn và một chút xíu nước tương để xào cho thơm thôi. Một lát nữa thì đằng nào cũng sẽ trộn cùng với nước sốt. Thêm vào một chút hạt tiêu nữa nhé. Sau đó thì trộn đều lên. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi xào thịt nha. Thêm vào chảo khoảng 1 thìa dầu ăn thôi. Cho vào một chút tỏi, phi thơm lên. Lưu ý là khi xào thịt bò thì các bạn phải mở lửa lớn nha, để cho thịt chín nhanh mà lại không bị dai. Đảo thật nhanh tay, mình sẽ xào khoảng 1 phút thôi. Đó, rất là nhanh, thịt bò đã chín rồi. Mình sẽ để riêng phần thịt và nước xào ra nha. Và bây giờ mình sẽ đi pha nước sốt nhé. Thêm vào trong chảo khoảng 4 thìa dầu ăn. Cho nốt số tỏi còn lại vào phi vàng lên. Mình sẽ thêm vào 1 thìa ớt bột vì mình rất thích ăn cay. Nếu các bạn không ăn cay thì bỏ qua nha. Đảo khoảng vài giây trên dầu nóng, sau đó thì tắt bếp luôn. Để khoảng một lúc cho nguội bớt rồi mới pha nước sốt. Để pha nước sốt trộn thì mình sẽ dùng chiếc muôi múc canh này. Có thể tích là 40ml, gấp 4 lần chiếc thìa canh mà chúng ta dùng ăn cơm hàng ngày. Đầu tiên mình sử dụng là 2 muôi nước tương, 1 muôi tương ớt, 1 muôi dầu hào, 1 muôi đường và nửa muôi giấm. Nếu các bạn thích ăn vị chua gắt hơn thì có thể dùng 1 muôi giấm nha. Cũng có thể thay giấm bằng nước cốt chanh. Thêm vào một chút hạt tiêu cho thơm, khoảng nửa thìa canh. Cuối cùng thì mình sẽ đổ phần nước xào thịt bò vào nha. Nếu các bạn không có nước xào thịt bò thì hãy thay bằng 1 muôi nước lọc hoặc là nước dùng. Sau đó trộn đảo đều lên, không cần bật lại bếp nha. Như vậy thì tỷ lệ nước sốt sẽ là 2 nước tương, 1 tương ớt, 1 dầu hào, 1 đường, 1 nước lọc, 0,5 giấm và một chút tiêu. Lưu ý đây là tỷ lệ theo thể tích chứ không phải là theo khối lượng nha. Bởi vì 1 muôi đường thì vẫn có thể nhẹ hơn 1 muôi tương ớt chẳng hạn. Mình có rang thêm một chút mè để thêm vào, các bạn không có cũng có thể bỏ qua nha. Do chảo vẫn còn nóng nên là đường và gia vị tan rất nhanh. Với các nguyên liệu của ngày hôm nay thì phần nước sốt này mình làm rất là vừa vị, không bị mặn quá cũng không bị nhạt quá nha. Nếu các bạn muốn ít béo hơn thì có thể bỏ qua phần dầu ăn và tỏi phi. Cứ thế pha theo tỷ lệ như thế này ăn cũng rất là ngon. Và bây giờ mình mới đi luộc miến nhé. Mình sử dụng là 400g miến. Loại miến mình dùng là miến khoai lang. Loại miến này rất là hợp dùng để trộn vì sợi to, dai ngon, lại không bị nát. Mình có để sản phẩm trong phần mô tả, các bạn có thể xem tham khảo nha. Các bạn cũng có thể dùng loại miến dong thông thường.
nhưng thời gian luộc sẽ ngắn hơn. Còn miến khoai lang thì mình sẽ phải luộc từ 6 đến 7 phút kể từ khi nước sôi. Các bạn kiểm tra và bấm vào sợi miến mềm theo đúng ý mình là được. Sau đó thì trát bỏ phần nước đi và mình sẽ phải thao tác ngay khi còn nóng, vì nếu để nguội là sợi miến sẽ dính vào nhau nha. Trước khi trộn thì các bạn phải cắt ngắn sợi miến đi để làm cho sợi miến không bị dính chùm và cuốn vào nhau. Sau đó thì thêm vào một thìa dầu ăn hoặc là dầu mè. Trộn đều lên trước. Tiếp tục mình sẽ đổ một nửa phần nước sốt trộn vào trước để cho sợi miến được ngấm đều sốt và cũng sẽ không bị dính khi nguội. Nếu mà các bạn không cắt sợi miến trước thì rất là khó để trộn đều nha. Bây giờ mình sẽ phải để cho miến được nguội một chút rồi mới trộn tiếp, để cho các loại rau củ một lát nữa sẽ không bị chín nha. Trong khi đó thì mình sẽ đi trụng sơ cà rốt. Mình sẽ trụng trong nước sôi khoảng 60 giây. Cà rốt vừa mất đi mùi hăng mà lại vẫn giữ được độ giòn, không cần nước sôi trở lại nha. Đối với hành lá thì mình chỉ trụng rất là nhanh, khoảng 3 giây thôi. Để nguội một chút rồi mình mới tiến hành trộn tiếp. Và cuối cùng thì cho tất cả các loại nguyên liệu vào. Lúc này sợi miến chỉ còn hơi ấm thôi nha. Dưới nốt phần nước sốt còn lại lên. Đeo bao tay vào, trộn lại một lần cuối cùng và cho ra đĩa nha. Nhìn rất là ngon. Thực sự thì mình thích ăn miến trộn hơn miến xào rất là nhiều. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món miến trộn rau củ thịt bò. Rất là dễ và đơn giản. Miến trộn dai ngon, tơi từng sợi, không bị dính nát. Rau củ thì ăn rất là giòn. Vị cay chua ngọt rất là vừa phải, lại thơm mùi thịt bò. Các bạn có dịp hãy thử làm theo công thức này nha. Khi mà có cỗ thì nhà mình thường làm món này như là một món ăn ở trên mâm vậy. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video tiếp theo.